Ba mẹ ơi, ba mẹ ở nhà nhớ phối hợp nhắc nhở các con thường xuyên tập thể dục thể thao nha. Và ba mẹ hãy nhớ là chọn những bài nhạc hoặc là sôi động hoặc là vui nhộn thì các con sẽ hứng thú hơn trong việc tập thể dục thể thao đó. Còn bây giờ cô Nhung xin chào tạm biệt chúng mình. Hẹn các con vào những video lần sau nha. Xin chào.